Easy and Fun! Wow! Shall we learn uppercase letters now? Here we go! Nào vui với alphabet, nào ta cùng học chữ in hoa. A, sáng tam giác F lên A. B, mau đứng lên red B. C, chọn chuột yêu cái cucumber C. D, sáng trăng khuyết dolphin D. E, voi đang say giấc elephant E. F, bay phấp phới duck F. G, nghĩa cầu tròn globe G. H, bắt tay nhau handshake H. I, tôi đây I am I. J, có hai chân lên drum J. K, ôm bé con kangaroo K. L, sư tử ngồi nhìn lion L. M, leo hai núi cao mountain Nam. N, gấp người lại phần net N. O, là hình tròn orange O. P, góc nhìn nghiêng penguin P. Q, đừng nuốt thôi, be quiet Q. R, ai chạy nhanh thế run R. S, thân cong snake S. T, thun ngắn tay t-shirt T. U, quay xe ngay U-turn U. V, chiến thắng victory V. W, vẫn kẻ bánh what for W. X, anh hùng đây X-Men X. Y, hai sừng trên đỡ gặp Y. Z, đứng sau quanh con zigzag Z.